I'm rich, I'm rich, I'm rich. Hey! Say rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich. Ok, chào mừng các bạn đã quay trở lại video tiếp theo của mình nhé. Đó, trước mắt các bạn đây, các bạn có thể thấy đây là một con R15 đời 2020 nha các bạn nhé. Đó, xe R15 này bây giờ nó rất là phổ thông rồi nên mình chắc mình không phải review các bạn đâu nha các bạn nhé. Đó, chủ yếu là hôm nay mình sẽ làm một clip đi dán con R15 này, dán bóng. Xe này mình cũng vừa lấy mấy hôm thôi các bạn. Đó. Thì là mình sẽ quay lại quá trình mình đi dán bóng cho các bạn xem nhé. Đây các bạn, xe đời 2020 mới tinh luôn. Cái gì mà thật Các bạn là hôm trước là mình, thằng em mình nó ra nó đặt xe ấy, nhưng mà hôm ấy mình lại đi làm ấy, thế là không ra quay ra lấy xe được. Đó, thì hôm nay mình sẽ chỉ làm clip đi dán xe cho các bạn xem thôi nhá. Các bạn theo chân mình nhá. Ok các bạn, bây giờ mình mấy thằng em mình lên đường nha các bạn nhé. Đi dán con xe các bạn nhé. Mua được mấy hôm rồi các bạn ạ. Hôm nay mới đi dán. Ok, lên đường thôi. Ok các bạn, và mình đã đến nơi nhá. Giờ vào thương lượng dán rồi các bạn. Ok này, cho em dán bóng con R15. Hả? Dán bóng á. Rồi, dán bóng, cái dán nút bình xăng này à? Dán hết phần bóng. Dán hết bình xăng với cả cái gốc sau cái yếm không dán gì? Yếm có dán không em? Dạ? Yếm. Nào đấy ạ? Yếm ý, phần yếm có dán không? Cái chữ R15 kìa. Phần này có dán không? Có. Dán điện. Tất rồi. Không xa điện. Không xa điện. Dán full luôn anh ơi. Vâng. Cho xe lên đi.
Cho xe lên, cho lên. Dám bao lâu anh gửi? Dám bao lâu à? Hả? Bao lâu à? Làm lúc nào cũng phải mất tầm tiếng một tí á. Tiếng chưa à? Vâng, dán cả xe cũng phải gần dán. Thế rồi phải bao lâu thôi? Lỏng mà sắp ra ra. Bao lâu ạ? 2 tiếng không? 2 tiếng không? Tiếng, Phải đến tầm tiếng 2 tiếng không? xe này. Mình đi đâu ạ? Vâng, ngồi đợi. Ngồi đợi, đây anh ngồi đợi. Ok, bây giờ dán xe hết tầm 1 tiếng các bạn nhé. Mình sẽ ngồi đây đợi các bạn nhé. Đấy, mấy cái sáng thì anh dám nổ. Đây thợ đang tháo yếm nha các bạn nhé. Tháo yếm ra mới dán được các bạn. Cái sản có bô anh. Bô dán đây à? Ô, nóng thì dán nó chảy làm sao được. Nhưng mà cái nào mình phải chừng trước cái xe là mình thảo luôn. Không phải là dán nào đâu. Điều khỏi thôi. Tuần này tí lắp lại được. Chốt mà, bây giờ xe nó hay dùng chốt mà. Chốt nhựa bấm phát ra mà. Tí tháo vậy. Đây mấy con thế này bấm vào đây phát là ra luôn. Đấy. Con xe đi làm chục năm rồi mua được đấy các bạn ạ. 5 rồi. Mấy? 5 rồi. 5 năm. Mà 5 năm nếu mà tiền các cái thứ tiền kia mà không mua linh tinh mua phân khối lớn được rồi. 8 7 8 đăng ký. Trước thì mua tê hết rồi mà đi lại thôi. Đang bán xong rồi tiền mua đi đấy thôi, cái tiền mua trong ngoài luôn. Có tiền là có tiền không? Thế là anh giả mày lộn tiền 2 cái lọ kia đã ra Đây đây. đưa đây 100 rồi. 2 cái lọ kia đã hôm lọ cầm đã lấy về đâu? Thế rồi. À rồi. Chưa không về. Chưa về đưa 100 rồi. Tối mình xuống thì đã lại quên. Đưa 100 rồi. Anh mình có 800 rồi. Đang tháo vỏ nha mọi người. Đây có một cọc bon rồi. Gì đấy, chưa ra rồi. Anh gắn vào cái nút đề. Đây cũng mở được không? Vâng ạ. Đưa ai lên. Cả xi nhang nữa. Bây giờ cả xi nhang nữa. Dưới luôn. Chẳng gì. Thì các bạn em nó đã bị lột hết trần truồng quần áo rồi các bạn. Chẳng gì dính người đâu. Chưa tí á. Tụt hết đi. Tụt. Các anh tự tụt ra chứ.
vỏ của nó đây các bạn này. Cái gì? Ấp xe đào. Đào to đấy. Đào to. Da to chứ. Khá to ấy các bạn. To mà. Xe đào to với cứ xe đào là Ngược xuống. to. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds jumping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Lion's gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the land. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah. Ok các bạn, các anh thợ đang lắp nhựa vào nhá. Trời sắp mưa rồi các bạn ơi. Đang mưa mấy giọt rồi. Lắp từ 1 giờ đi, lúc ấy là mấy giờ? Mấy giờ đi? 1 rưỡi bắt đầu ra đây.
Bây giờ mấy giờ? Giờ 5 giờ. Đây, nó đây phải có nước kéo này. Trắng to, ít nha. Thế sao mà không thấy phải giá đấy? Đây là có gốc rồi không mọi người? Hả? Kiếm nó bằng gốc rồi không? Đây này, cho nở vào đây đi. Ok các bạn ơi, mình đã dán xong hết rồi nhá. Đó, bây giờ lên đây mình quay tổng thể cho các bạn xem nhé. Trời tối rồi. Giờ tầm 6 giờ các bạn. Rồi dịch lên đây quay tổng thể. Hôm nay tưởng xong sớm 3 rưỡi xong. Ok, dựng nó dựng đây rồi em. Dựng đấy. Hơi tối nha các bạn, thông cảm nhá. Đây mình quay tổng thể cho bạn xem. Đến đây. Đó. Dán bóng là chủ yếu nha các bạn. Đây có dán carbon ở đây. Và thêm carbon ở đây nữa. Đó. Để clip sau thì mình sẽ quay ban ngày nhá. Thì nó sẽ rõ hơn các bạn ạ. Bây giờ cũng 6 giờ nên trời cũng tối rồi, trời đang mưa nữa. Đó. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình nhá. Nhớ like, đăng ký và ủng hộ mình nhá. Mình kết thúc video tại đây thôi. Hẹn gặp lại các bạn vào các video sau nhá.